Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì em ra ngoài ruộng và ngày hôm nay muốn chia sẻ đến các bạn cái chuyện xuất khẩu lao động Hàn Quốc không cần tiền. Một số trường hợp các cô, các chú, anh chị mà muốn đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc nhưng mà cái tài sản thế chấp của mình hay là cái vốn mà mình có thể vay ngân hàng khá là thấp, hoặc là các bạn không muốn vay ngân hàng mà các bạn vẫn muốn đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc thì vẫn có cách các bạn ạ. Và ngày hôm nay thì em sẽ chia sẻ đến các bạn cái phương pháp đi xuất khẩu lao động Hàn Quốc mà không cần phải vay ngân hàng quá là nhiều, hay là không cần phải có một số tiền lớn có sẵn mà mình mới có thể đi được. Vậy thì trường hợp em chia sẻ ngày hôm nay đó là trường hợp này thì cần phải biết cái công ty đó hay là cần phải biết cái mối họ làm thì mới đi được các bạn ạ, chứ không phải là lúc nào mà chúng ta muốn đi theo cái diện này thì cũng được. Ví dụ như là tùy theo từng xã này, huyện hay là từng tỉnh thì sẽ có những cái diện khác nhau. Và mỗi cái xã huyện đó thì họ sẽ ví dụ như có người quen ở bên Hàn Quốc và họ sẽ liên kết với một số những cái cơ sở tuyển dụng lao động tại Hàn Quốc, thì bắt đầu là họ sẽ làm hồ sơ giấy tờ tại Hàn Quốc này. Ví dụ như em là sống tại Hàn Quốc này, xong rồi em quen có khoảng ông chủ A, ông chủ B, ông chủ C, và những cái ông chủ đấy thì rất là lớn, làm nông rất là lớn. Thì họ sẽ làm hồ sơ mời những cái người ở Việt Nam. Thì ví dụ em là người Việt Nam mà em quen ở cái xã của em, ví dụ như có khoảng 4-50 người trong cái độ tuổi lao động mà phù hợp với cái yêu cầu của ông chủ ở bên Hàn Quốc, thì em sẽ giới thiệu cho ông chủ bên Hàn Quốc và ông chủ sẽ đồng ý là làm hồ sơ giấy tờ mời những cái người đó và ký hợp đồng theo diện lao động, ví dụ như là làm nông hay là làm ngư nghiệp hay là làm xây dựng. Nói chung là có rất là nhiều những cái ngành nghề, nhưng mà thường thì làm nông nhiều hơn, tại vì làm nông thì mình không cần phải biết tiếng quá là nhiều. Còn những cái ngành khác thì cũng tùy ông chủ các bạn ạ, nhưng mà đa số là họ cũng phải yêu cầu biết tiếng một chút, nói năng hay là giao tiếp cơ bản, rồi là một số những cái vấn đề làm việc trong cuộc sống thì cần phải trao đổi, đúng không ạ? Ví dụ như là lấy cho tôi cái này, lấy cho tôi cái kia, hay là ông ơi làm cho tôi cái này cái kia, thì ít nhất thì nếu mà làm việc cùng nhau thì cũng phải hiểu được những cái cơ bản như thế. Nếu mà tiếng Hàn của mình hơi không biết nhiều ấy thì hơi khó trong cái vấn đề làm việc. Vậy thì đi xuất khẩu lao động theo cái diện mà không cần quá là nhiều tiền như thế này thì có cái nhược điểm như thế nào? Thì đầu tiên thì em chia sẻ đến các bạn là cái điều kiện thứ nhất là các bạn cũng phải ở trong cái độ tuổi lao động mà tốt nhất là dưới 30 năm tuổi các bạn ạ. Những bạn mà trên 30 năm tuổi, những anh, những chú mà trên 30 năm tuổi mà muốn đi xuất khẩu lao động thì tốt nhất là phải tìm hiểu nhiều chỗ này, biết được một số những cái công ty xuất khẩu lao động họ có thể làm giấy tờ, có thể bảo lãnh hay là có cái diện visa rất là đặc biệt. Nếu không thì rất là khó có thể mời qua. Tại vì theo luật thì họ tuyển người dưới 30 năm tuổi. Tại sao ạ? Tuổi đấy thì nó trai tráng, đúng không ạ? Nó khỏe mạnh này, rồi làm việc, cái sức của mình nó dai, rồi mình có thể làm việc được rất là nhanh, xong rồi mình học hỏi cũng rất là nhanh. Vì vậy là họ ưu tiên trong cái độ tuổi khoảng từ 20 cho tới 30 năm tuổi. Tuy nhiên thì trẻ quá thì đôi khi là cái sức chịu đựng và cái sự cần mẫn trong công việc thì nó hơi kém, cho nên là cái độ tuổi họ yêu thích ở bên này đó là từ 20 năm, khoảng 26 cho tới khoảng 30 năm, thì cái độ tuổi đấy rất là hợp. Vậy thì cái diện đi lao động xuất khẩu mà không cần nhiều tiền này thì đi như thế nào ạ? Đầu tiên thì là em ở bên Hàn Quốc này, em đã ok với ông chủ ở bên Hàn này, em làm hồ sơ giấy tờ và gửi hết về cho bạn ở Việt Nam. Thì bạn chỉ cần có hộ chiếu này và có một số những cái giấy tờ cơ bản của mình thôi. Sau đó là đi nộp visa. Đi nộp visa thì nó sẽ ra visa rất là nhanh, tại vì cái này là nó hợp pháp này, xong rồi có hợp đồng này, có hồ sơ giấy tờ gửi từ bên Hàn giống như là dạng mời ấy. Em là người tuyển dụng lao động thì em mời cái bạn A này, có hợp đồng ký kết với bạn A này rồi đó, và mời bạn ấy sang làm việc thì cái diện này visa nó ra cũng khá là nhanh các bạn ạ. Và cái vấn đề là người ở Việt Nam thì chỉ cần làm sao ạ? Thứ nhất là đi nộp visa này, sau khi ra visa thì các bạn sẽ mua vé máy bay. Mua vé máy bay sang bên Hàn Quốc làm việc, và làm việc xong hết hạn visa thì sẽ mua vé máy bay về, có nghĩa là mình phải tự mua vé đi vé về. Thì đấy là một việc. Việc tiếp theo đó là khi mà các bạn sang Hàn thì đi làm là đã ký hợp đồng rồi, thì các bạn phải làm cho đến hết hợp đồng, và hợp đồng thì thường ngắn hạn các bạn ạ. Hợp đồng chỉ được khoảng 6 tháng thôi, hoặc là 5 tháng, nói chung là tùy theo ông chủ ông ấy muốn thuê bao nhiêu tháng ấy. Và mặt bằng chung bây giờ thì họ thuê 5 hoặc là 6 tháng rất là nhiều. Và sau khi sang bên Hàn thì trong cái khoảng thời gian đó thì các bạn sẽ làm việc và ăn ở tại cái nơi làm việc. Ví dụ như là cái ruộng ớt của em lớn như thế này, và em có một cái nhà trọ, một cái nhà ở đi cho người làm cùng ở đây. Thì sau khi có nhà này rồi, họ chủ thì họ cũng sẽ cho các bạn gạo này, hoặc là trứng này, hay là có một ít mà ví dụ như rau ở ruộng này có thì các bạn cũng có thể hái ăn. Nói chung người chủ thì cũng có rất là nhiều người tốt tính các bạn ạ, họ cũng thoải mái lắm.
Ít khi có người khó tính lắm, nhưng mà có một cái điều là họ làm việc rất là nhanh và tỉ mỉ. Thứ nhất là làm việc phải đúng, thứ hai là phải nhanh nhẹn, thứ ba là năng suất làm việc phải cao. Nếu không thì cũng bị nghe chửi suốt ngày. Họ cũng nói nhiều lắm, không phải là các bạn muốn làm thế nào cũng được, hay là các bạn là làm chậm, làm từ từ, rồi là bọn nói là làm hết thời gian thì nghỉ, không có đâu các bạn ạ. Làm thứ nhất là phải nhanh, chuẩn, chính xác và năng suất lao động phải cao. Đấy là những cái yêu cầu mà người Hàn họ rất là để ý. Ví dụ như em đi làm thuê cho người ta một ngày thôi mà người ta cũng sẽ để ý mình xem là làm có ok không. Nếu mà làm không ok ngày mai họ không có thuê nữa các bạn ạ. Vì vậy là một số người mà sang đây làm nông ngắn hạn ấy mà muốn được ký hợp đồng vào cái đợt tiếp theo, có nghĩa là khi mà hết hợp đồng gói 1 này rồi các bạn muốn ký gói tiếp theo thì các bạn phải làm sao cho nó nhanh, chuẩn, chính xác và làm sao cho người chủ ấy họ cảm thấy ưng ý về cái mức độ làm việc và cái chất lượng công việc của bạn tạo ra, thì sau họ mới ký hợp đồng thêm với các bạn. Nếu không thì rất là khó. Và trong quá trình làm việc thì các bạn có thể học thêm tiếng Hàn để có thể giao tiếp thêm, giao tiếp được với người chủ thì họ càng yêu quý hơn. Nói chung là dù biết có một chút thôi, ví dụ như các bạn chỉ cần biết những cái từ cơ bản thôi, rất là ít thôi, họ cũng cảm thấy rất là thích nếu mà mình biết nói tiếng Hàn một chút. Cái diện đi làm lao động xuất khẩu lao động Hàn Quốc này ấy, không cần phải có quá là nhiều tiền, nhưng mà các bạn cần phải thế chấp giấy tờ nhà cửa, rồi là các bạn phải đưa cái giấy tờ nhà cửa đó thế chấp cho cái người làm visa cho bạn. Lý do tại làm sao ạ? Tại vì họ sợ các bạn trốn ra ngoài. Khi mà các bạn đi thì các bạn không cần phải bỏ ra quá là nhiều tiền và các bạn chỉ cần mua vé máy bay, nhưng mà các bạn phải thế chấp giấy tờ nhà cửa của mình, đưa cho họ, và đến khi mà các bạn quay về thì họ sẽ trả lại cho các bạn. Thì đấy cũng là một cái vấn đề mà nhiều người lo ngại là họ cầm giấy tờ của mình thì có vấn đề gì không, thì cái này các bạn tự tìm hiểu thêm. Tiếp theo đó là khi mà các bạn sang Hàn làm việc thì họ lại trả cho các bạn bằng tiền Việt, và thường thì là họ sẽ thỏa thuận với các bạn là trả một tháng bao nhiêu tiền. Ví dụ như mặt bằng chung tại Hàn Quốc bây giờ lương làm nông thấp nhất thì là một tháng là khoảng 40 triệu Việt Nam đồng. Làm giỏi rồi là một số những cái nhà chủ mà họ có nhiều việc ấy thì họ trả đến 50 triệu Việt Nam đồng một tháng. Đấy là chuyện bình thường. Tuy nhiên thì cái số tiền mà bên môi giới họ trả cho các bạn khi mà các bạn làm nông tại Hàn Quốc là chỉ khoảng 25 triệu Việt Nam đồng, hoặc là hơn một chút, khoảng 28 triệu Việt Nam đồng một tháng. Có nghĩa là họ chỉ trả cho các bạn khoảng chưa được 2/3 số tiền lương mà các bạn nhận được ở bên Hàn. Tại vì sao ạ? Cái số tiền đấy thì họ sẽ trừ cho một số những cái chi phí như là môi giới này, chi phí ra visa này, rồi nói chung là những cái chi phí khác. Thay vì cái việc mà bạn bỏ một số tiền lớn ra để các bạn đi xuất khẩu lao động thì họ đã lo tất cả những cái thủ tục giấy tờ cho các bạn. Các bạn chỉ cần sang làm việc và nhận tiền, và rồi đến khi về là các bạn mua vé về thôi. Thì đấy là một số những cái bất cập. Trong cái vấn đề trả lương này ấy, thì nó có một cái bất cập, đó là trả bằng tiền Việt hay là tiền Hàn. Thì tốt nhất là khi mà các bạn định đi cái diện này thì nên hỏi kỹ. Tại vì ở bên Hàn Quốc thì mình tiêu là phải tiêu tiền Hàn, mà khi mà các bạn ở chung với nhà chủ như thế thì họ chỉ cho các bạn một ít gạo này, rồi trứng hay là kim chi hay cái gì đấy, thì nói chung là cái thực phẩm ấy nó không thể đáp ứng được cho cái cuộc sống bình thường của mình, thì mình phải mua thức ăn ở bên ngoài. Khi mà mua thức ăn ở bên ngoài thì các bạn phải có tiền Hàn thì các bạn mới mua được. Ví dụ như là các bạn có thể ra chợ mua hay là ra siêu thị mua, thì như là cá, thịt thì những cái đấy là mình phải mua chứ không có ai cung cấp cho cả. Ví dụ như bạn nào mà ăn uống tiết kiệm lắm thì cũng phải một tuần cũng phải mua khoảng 2-3 lần, đúng không ạ? Còn nếu không thì mỗi ngày thì chúng ta cũng phải mua một ít cá hoặc một ít thịt để cải thiện thêm. Bạn nào mà nói là tiết kiệm lắm thì tôi chỉ ăn kim chi với cơm với trứng thôi, nhưng mà thực ra thì ăn nó ngấy rồi nó chán các bạn ạ. Ăn khoảng một tuần thì chán lắm, phải đổi bữa đi. Xong rồi rau cỏ thì nhiều khi thì những cái rau cỏ ở Hàn Quốc này nó không giống như ở Việt Nam mình, thì cái cách chế biến cũng rất là khác. Nếu mà các bạn không biết nấu ăn thì cảm thấy khá là khó khăn trong cái việc ăn uống trong cuộc sống hàng ngày, đi làm về mệt rồi xong rồi thức ăn nó lại không có phù hợp thì mình cảm thấy đôi khi mệt mỏi này, cảm thấy áp lực này, nhiều khi tâm lý cảm thấy không thoải mái, đấy cũng là một cái vấn đề. Thì khi mà trao đổi trận tiền lương xong rồi tỷ giá các bạn ạ, tỷ giá đổi ngoại tệ thì đôi khi nó còn thay đổi liên tục chứ không phải lúc nào nó cũng giống nhau. Ví dụ như là bây giờ 1.000 won thì đổi ra được khoảng 19.000 Việt Nam đồng. Có lúc nó lên thì được 20.000 Việt Nam đồng, có lúc nó xuống thì lại khoảng 18.000 Việt Nam đồng. Thì đấy là cái tỷ giá đổi từ tiền Hàn sang tiền Việt nó cũng khác. Vì vậy nếu mà các bạn nhận định là nhận tiền Việt thì ví dụ như một tháng mà tôi nhận được 25 triệu Việt Nam đồng, chi tiêu ăn uống đi, ví dụ như là các bạn mà tiêu rẻ thì một người một tháng tiêu cũng phải mất 10 triệu Việt Nam đồng. Đấy là nếu mà hai người thì có thể rẻ hơn một chút. Nếu mà hai người ví dụ như cả một cặp vợ chồng đi làm ở cùng nhau, ăn uống thì nó cũng rẻ hơn một chút nếu mà ăn hai người. Thì hai người chi tiêu cứ cho là mất khoảng 12 triệu đến 14 triệu đi. Đấy là hai người. Tại vì cái phí đồ ăn ở bên Hàn thì nó cũng khá là đắt, và nếu mà các bạn không biết chỗ mua, ví dụ như các bạn ra siêu thị nó xa thì các bạn lại phải nhờ nhà chủ họ lai đi, hoặc nhà chủ họ không lai đi thì các bạn phải tìm cách khác, đúng không ạ? Ví dụ như là đi taxi hay là thuê người nào đó lai đi, chứ bình thường thì đi bộ thì không thể đi được, mà đường xá thì không biết, mà nhất là những cái chỗ làm nông ấy thì chúng ta ở rất là xa.
ví dụ như ở những cái nơi mà không có, xung quanh không có một cái siêu thị nào, rồi chợ cũng không có, thường thì người Hàn họ ở xa, sau đó là họ toàn có phương tiện đi lại ấy, họ có ô tô xe máy thì họ tự đi lại rất là bình thường. Một số bạn nói là sang đây thì tôi có thể mua xe máy đi, nhưng mà cái vấn đề này thì không thể được các bạn ạ, tại vì các bạn không có bằng ở Hàn Quốc, các bạn không thể chạy được, nếu mà chạy sẽ bị công an bắt và bị nói chung là phạm luật ngay. Thì đấy là một số những cái vấn đề khi mà ở Hàn Quốc thì các bạn nên để ý, và các bạn tốt nhất là lên thống nhất với họ là trả tiền Hàn cho các bạn khi mà các bạn ở Hàn Quốc. Ví dụ như lấy lương tiền Hàn là bao nhiêu tiền Hàn một tháng, như thế thì nó sẽ dễ hơn và chúng ta có thể dùng cái tiền Hàn đó chúng ta chi tiêu, và trước khi về Việt Nam thì chúng ta cũng sẽ đổi rất là dễ dàng. Khi mà các bạn ở Hàn Quốc cầm tiền Hàn thì các bạn đổi tiền rất là đơn giản. Ví dụ như chúng ta có thể ra ngân hàng đổi sang tiền đô, hoặc là chúng ta có thể ra ngân hàng và chuyển trực tiếp cái tiền đó về Việt Nam cho người nhà của mình. Hoặc là chúng ta có thể quen ai ở Hàn Quốc thì chúng ta có thể nhờ cái người tại Hàn Quốc đó chuyển tiền về. Nói chung là giống như là chuyển tiền trung gian ấy, cũng rất là dễ. Thì cái vấn đề nhận lương thì do cái số tiền đi của các bạn rất là rẻ và các bạn không phải bỏ ra quá là nhiều tiền, cho nên là cái phần lương của mình nhận thì cũng sẽ được ít hơn so với những người khác. Ví dụ như là một số bạn mà đi sang xuất khẩu lao động mà bỏ ra số tiền khoảng 250 triệu cho tới 300 triệu để đi sang bên này, thì một tháng họ nhận được lương khoảng 40 triệu, 45 triệu là chuyện bình thường, và cái số lương đó thì họ sẽ ăn tiêu trừ đi, thì họ cũng phải trả cho cái số tiền mà mình đã vay tại Việt Nam. Thì đấy là một số những cái vấn đề mà chúng ta cần phải lưu ý, và ngày hôm nay thì em chia sẻ thêm với các bạn một số những cái vấn đề như vậy. Thì cũng có những cái diện đi mà các bạn không cần bỏ tiền, các bạn chỉ cần thế chấp giấy tờ nhà cửa, và các bạn đi sang bên này thì họ sẽ trả lương cho các bạn theo một tháng, là theo hợp đồng mà ký là được bao nhiêu tiền đó, và các bạn sẽ làm ngắn hạn khoảng 5 tháng hoặc là 6 tháng, và sau khi làm thì chúng ta sẽ tự mua vé máy bay về. Vé máy bay thì cái lúc có dịch ấy thì nó hơi đắt một chút thôi, chứ bây giờ nó cũng giảm xuống khá là nhiều rồi. Bây giờ thì vé máy bay một lượt thì cũng có khoảng 8-10 triệu Việt Nam đồng một vé. Ngày xưa mà trước khi không có dịch thì vé rẻ thì cũng khoảng 3-4 triệu thôi các bạn ạ. Sau này có thể là nó sẽ xuống hơn một chút, mình hy vọng là sẽ vé nó rẻ hơn để mình còn có thể về Việt Nam. Dạo này vé nó cũng đắt quá nên là em từ khi sang Hàn đến bây giờ em chưa được về Việt Nam lần nào các bạn ạ. Cũng muốn về Việt Nam chơi, nói chung là cũng nhớ Việt Nam, cũng muốn về lắm, nhưng mà nhiều khi là cái điều kiện kinh tế của nó cũng không phải quá là dư dả, và mình cũng không phải có rất là nhiều tiền để ví dụ như mua vé đắt thì em cảm thấy tiếc ấy. Rồi nghĩ là thôi chịu khó làm thêm một thời gian nữa rồi tiết kiệm thêm, sau này vé nó rẻ hơn một chút thì mình có thể mua vé và về thăm nhà được. Và nắng rồi, bây giờ em đi làm đây cả nhà ơi. Và hôm nay một ruộng ớt như thế này, trời ơi, hôm nay là phải bọc ni lông xuống cái rãnh này. Cái rãnh này thì cỏ nó đang mọc rất là nhiều, các bạn thấy đằng sau cỏ xanh này. Đó, nó tốt như thế này luôn. Và khi mà đi bọc ni lông thì phải nhổ những cái cỏ này lên. Thực ra thì cầm cái cuốc ấy, xới cho nó gãy cái cây cỏ đi xuống thôi, và sau đó phủ ni lông xuống lên thì là nó cũng sẽ chết cái cây cỏ đấy. Công việc của ngày hôm nay của em là sẽ phải bọc ni lông hết một cái ruộng này. Nói chung là cũng hơi đau lưng, rồi là mình phải dùng sức khá là nhiều, trời thì nắng nên là cũng hơi mệt. Nhưng mà làm thì khoảng 2-3 tiếng thì nghỉ khoảng 10-15 phút rồi làm tiếp. Nói chung là cũng không phải quá là dồn dập. Bây giờ sẽ chịu khó và cố gắng làm việc đây. Ngày hôm nay chia sẻ với các bạn đến đây thôi. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và bạn nào muốn thắc mắc hay là có gì cần hỏi thì có thể nhắn tin vào Facebook hoặc là Zalo. Em sẽ tư vấn và giải đáp những cái vấn đề mà mọi người cần hỏi. Còn bạn nào mà muốn đi theo diện xuất khẩu lao động mà cần ít tiền như thế này thì các bạn nên tìm hiểu, thứ nhất là lên xã, lên huyện, hỏi cái chương trình đi xuất khẩu lao động của Bộ Lao động trước. Nếu mà trên cái diện đó không có thì chúng ta thử hỏi xem là ở xã, huyện có ai đi theo cái diện này chưa. Tại vì cái này thì nó thuộc từng khu vực các bạn ạ, nó phải có người quen, rồi là phải có người ở bên Hàn này họ biết, họ mời, họ gửi giấy về thì mới đi được, chứ không phải là chúng ta cứ đi đâu chúng ta hỏi cũng có. Nên là cái này nó cũng đặc thù vào từng khu vực. Và những cái khu vực mà có người đi nhiều ấy thì là ví dụ như một xã họ đi có khoảng 100-200 người là chuyện bình thường. Và mỗi gia đình thì có đi cả vợ lẫn chồng. Và em khuyên các bạn là nên đi cả vợ lẫn chồng sang bên này, có thể chăm sóc được cho nhau này, rồi nấu nướng phụ trợ cho nhau, làm việc thì cũng có thể hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau. Ăn uống thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều. Và đặc biệt là nếu mà đi cùng họ hàng người thân thì cũng có thể cùng nhau ăn uống, mua đồ ăn chung thì nó sẽ rẻ hơn. Ví dụ như chúng ta ăn khoảng 5-6 người một gia đình ấy, ăn uống thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều và có thể giúp đỡ lẫn nhau.
Tuy là có thể sang bên này thì chỉ có một cặp vợ chồng mới được ở cùng nhau thôi, hoặc là một cái nhà làm nông, ví dụ như nhà em mà làm ớt như thế này thì cũng chẳng thuê người đâu tại nhỏ ấy. Còn những cái nhà làm ớt mà lớn ấy họ thường thuê một cặp vợ chồng. Tại vì sao ạ? Cặp vợ chồng thì làm việc cùng nhau dễ bảo nhau này, giúp đỡ lẫn nhau rất là nhiều này. Và bây giờ em đi làm đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nhớ đăng ký kênh, like video và nhấn vào nút chuông thông báo để nhận thêm nhiều video mới nhất nhé cả nhà. Chúc cả nhà một cuối tuần vui vẻ.